Một đêm nữa lại trôi qua, trời thì cũng đã sáng, chỉ còn mỗi mình tôi nằm trên chiếc giường thân thuộc. Thanh niên kia không biết đã đi đâu mất. Tôi thức dậy, ngó nghiêng xung quanh, mở cửa nhỏ ngay cạnh tủ lạnh và đứng đó vứt bớt đồ thừa xuống. Mở bản chế tạo để tìm kiếm cách chế cây cờ trắng, dự định xây dựng một khu vực mới. Mở cửa ra, cũng mang theo con chim nhỏ để chạy ra ngoài thì gặp thanh niên kia trần truồng chạy vào trong. Chào buổi sáng, sơ sài một cái rồi đi ra ngoài. Suy nghĩ một hồi tôi cũng chạy cưỡi Weasel bay hẳn hướng ra hồ nước nhỏ. Bước nhanh xuống hồ nước thì thấy ngay được con cái cá mà đêm qua đã không tìm thấy. Tôi bước lui về gần bờ và ném con chim nhỏ đang đậu trên vai ra, nó bay lượn xung quanh. Tôi chạy ra xa để đợi nó trở về. Ném nó ra đất, đổi chế độ cài đặt của nó, cho nó chỉ đi săn và đem chiến lợi phẩm trở về. Đang mải mê chỉ định con cá phía trước thì con gái cá bên ngang qua vô tình bị chỉ định thành mục tiêu. Con chim lao xuống tấn công nó ngay lập tức và tôi buộc phải hủy bỏ mọi hành động, sau đó gọi nó trở về và ra lệnh cho nó tấn công con cá phía trước. Nó đánh hạ và sau đó nặng nhọc mang vác con cá trở về. Con cá được nó bắt lên cũng xuất hiện hiệu ứng đặc biệt. Tôi cầm lấy con cá lao xuống bơi đi tìm con gái cá. Bơi đến gần, đúng nó ăn một phát là đã thu phục được nó luôn. Nhặt gái cá đặt lên vai, gọi con chim trên cao và đi trở vào trong bờ. Tôi cũng chỉ định tấn công thử con cá khác, nó cũng mang về vứt cho tôi. Tôi nhặt lên kéo đi một chút thì bỗng nhiên nghe tiếng như bị cắn nhai, rồi con cá cũng biến mất. Hoang mang tôi vứt con gái cá xuống thì trong người nó xuất hiện một mớ thịt cá xịn. Tôi cũng cho thử tấn công con cá khác. Con chim lao xuống đánh hạ và gấp lên cao. Con gái cá ở bên trong cũng chạy ra. Con chim thả con cá xuống thì bị con gái cá ăn mất. Thử lại lần nữa thì cũng bị con gái cá ăn luôn. Chơi chán tôi cũng nhặt gái cá lên, gọi cho con chim bay theo tôi rồi lên Weasel bay về. Sau đó tôi chạy ra chuồng gà thấy một con đô đô lại đứng bên ngoài, bế nó đem đi. Mở cửa quăng vào trong rồi chạy trở về nhà kho. Có mớ thịt cá xịn trong người, tôi cũng đem bỏ hết vào tủ lạnh để bảo quản. Chạy ra ngoài Harry đồ xanh, lấy chút nguyên liệu để chế một số lá cờ trắng. Cầm cờ trắng chạy đem hẳn ra xa. Đi theo hướng lên đồi có một cái cây duy nhất, cũng cắm đại ra là được. Tôi cắm cờ theo một hướng hình tròn tạo thành một khu vực chính giữa. Không đủ cờ tôi đành chạy về đi thu thập thêm nguyên liệu. Leo lên Harry đồ xanh đi thu thập thêm một chút. Đủ nguyên liệu tôi chế cờ đem đặt ra để hoàn thiện khu vực này. Đứng từ xa nhìn ngắm nó một chút. Cái khu vực này tôi sẽ dành để làm một nơi thiêng liêng để dành cho những hoạt động đặc biệt. Chạy lên quanh một chút thì trời cũng đã bắt đầu đổ mưa. Tôi vòng chạy trở về, sẵn tiện đang mưa tôi cũng hứng đầy bình nước, trở vào trong nhà đến tủ lạnh lấy một ít thịt nướng để ăn. Rồi chạy trở ra ngoài. Đi đến đứng cạnh con khủng long bườm nhỏ, mở túi đem đặt trứng Harry ra bên cạnh. Thì cũng được con khủng long nhỏ này ấp cho chạy hình nở, nhưng không định ấp tại đây. Tôi nhặt vội vỏ trứng lên rồi gọi con khủng long nhỏ đó bò theo tôi, tiến đến khu vực khi nãy, đứng đợi một chút cho nó bò tới. Ở đây có một cái trụ cũng trông khá hoài cổ. Đứng chờ con kia một chút thì cũng đã đến, cho nó đứng yên và đem đặt quả trứng Harry ra bên cạnh nó để cho ấp. Tôi đi loanh quanh một vòng rồi lại dầm mưa đứng đó để chờ đợi. Tôi không dám rời mắt khỏi nó, đứng đợi từ lúc mưa đến lúc tạnh, từng dòng tưởng nhớ chợt hiện về. Một tiếng tách báo hiệu giây phút này đã đến. Nó đã nở, nhưng nó lại có bộ lông y như thằng cha của nó. Tôi thực sự không thích quả màu mè này cho lắm.
cũng phải cho nó ăn. Bỏ thịt nướng cho nó ăn thì có vẻ như nó không chịu. Còn chút trái cây trong người cũng cho nó nốt. Tôi chạy về hướng ra chuồng Dodo để tìm con voi, dẫn nó đi lên một chút rồi dừng lại lấy trái cây từ người nó. Rồi lại đem chạy đi bổ sung cho con Harry con. Đứng nhìn nó ăn một chút rồi cũng chạy về. Lại không biết làm gì, tôi đi vào chuồng Dodo để xem như thế nào. Bọn này lúc nào cũng ồn ào nhức đầu thật. Tham quan như vậy là đủ, tôi lại chạy trở ra trong nơm Harry, đứng ngay trụ đá tưởng niệm một chút. Trở vào trong nhà kho đi lục lung tung một chút gì đó thì thấy thông báo của Parasaur. Thanh niên kia thì từ đâu cũng đã trở về nhà, còn mặc cả bộ đồ lông lá nóng nực kia nữa chứ. Cả hai chúng tôi chạy về phía thông báo của Parasaur. Vào trong chuồng Dodo cũng có 2 con non mới nở. Cũng nhét cho nó chút thức ăn chống đói, cũng đứng gỡ rối cho bầy Dodo đang bị mắc kẹt. Thanh niên kia thì lại đang helicopter con Dodo non xấu số. Sau đó cả hai trở ra ngoài. Đang buồn chán, tôi cùng với thanh niên kia đang muốn đi dạo chơi. Tôi gọi Weasel lại, leo lên và đợi thanh niên kia leo lên lưng Weasel để bay đi. Bay hướng sang núi tuyết bên cạnh. Tôi dự định cùng anh ta đi tìm thu phục một con sói, vì trong nó cũng khá đẹp. Đến phía trên bờ biển, thấy bầy sói, tôi cũng cầm ống nhòm để soi tìm. Một con trông khá đẹp nhưng chỉ có cấp độ 35. Một con sói xám đang đi qua có tận cấp độ 135. Tiếp đến là một con đen cấp 95 và một bất ngờ lớn với con cấp 150 với style khá lửng. Bầy sói này trông cũng khá chất lượng. Bàn bạc với anh bạn của tôi một chút. Và ra hiệu cho anh ta cầm lái đi xuống để gắp con sói đem đi. Gắp lần đầu được một con nhưng không phải là mục tiêu, để anh ta gắp lại vài lần nữa. Hình như là đã gắp được con 150 rồi nên mang đem trở về. Bay đến tiến đến mỏm đồi phía trước. Anh bạn tôi bảo là khát nước nên tôi bò lên phía trước cổ Weasel để nhét nước vào trong cho anh ta. Tôi cũng bị trượt chân rơi luôn xuống đất và mất một chút máu. Tôi ăn chút thịt nướng để bổ sung năng lượng rồi chạy tiếp lên đồi. Anh ta cứ điều khiển Weasel gắp con sói lên trên không trung để tôi cầm súng đứng bắn gây mê từ bên dưới. Cứ như thế, bắn đâu khoảng được chục mũi nó cũng đã không chịu nổi và rơi xuống đất. Thanh niên kia tiếp tục bay đi qua anh kia để tìm bắt thêm con 135 lúc nãy. Bây giờ tôi chỉ việc nằm đây và đợi thanh niên kia bay trở về thôi. Đợi mãi mới thấy bóng dáng của Weasel bay về. Tôi đứng dậy để đón, nhưng một thông báo tử hiện lên và chỉ còn mỗi con Weasel bay về hướng tôi. Có lẽ thanh niên kia đã bị chết do cống. Tôi cũng gửi Weasel trở về nhà để rước anh ta. Về đến thấy anh ta cửa địa bàn, tôi cũng vòng lại cùng anh ta bay trở ra. Bay đến nửa cỏ đáp xuống dừng lại đổi hú với anh ta cho anh ta cưỡi Weasel bay đi. Thấy con cổ dài từ xa, tôi cũng cần phải có thịt đùi để hùng hóa sói nhanh hơn. Có một con sói 95 đang đuổi Weasel từ dưới nước. Tôi chạy lên hoanh một chút thì anh ta cũng gắp con sói 135 trở về. Nhiệm vụ của tôi là đứng dưới mà bắn nó tiếp thôi. Cứ đứng mà bắn cho đến lúc nó ngất xỉu thì thôi. Cố nhìn đói bắn nó đến lúc nó rơi xuống. Sau đó mở đồ cặp nhanh lấy mấy miếng thịt nướng. Trước mắt là đã có 2 con sói rồi. Tôi cũng gọi thanh niên kia đi bắt tiếp con 95 hồi nãy về luôn. Tôi thì cũng bay theo một đoạn và hướng sang con cổ dài kia. Ra lệnh cho đại bàng tự bay đi tấn công một mình. Tôi đứng trên tảng băng cầm nỏ bắn hỗ trợ. Hạ xong lên đại bàng để đi cạp lấy thịt đùi và mang thịt về. Thanh niên kia cũng tìm được và gắp được sói trở về, cầm sẵn súng rồi lắp đạn tiếp tục công việc. Lại đứng bắn đến khi nó ngất xỉu thì thôi. Bắn xong thì rớt cũng hạ xuống. Để thanh niên kia nhặt, tôi chỉ đứng quan sát xung quanh. Đi đến đại bàng để lấy thịt đùi sang, rồi đem thịt đùi chia cho 3 con sói mà có một ít. Con đầu tiên đã tỉnh dậy. Đem tí cho con thứ hai, rồi cho con còn lại. Tất nhiên là tôi sẽ giành quyền đối với con 150 và đặt tên cho nó là Khá Lửng. Con 95 thì cũng vẫn còn nằm ngủ mê man bất tỉnh. Thanh niên kia cưỡi con Khá Lửng của tôi và hú lên.
Con còn lại nghe thấy tiếng hú cũng hú lên theo. Tôi đấm nó phát vì nó nhiều chuyện. Ôi ôi, nhìn cái phản ứng của nó kìa. Trời thì cũng đã tối nhanh chóng. Còn đứng ở đây để đợi con còn lại tỉnh nữa thôi. Tìm thì không thấy thứ gì có thể lắp đặt được cho nó nên thôi vậy. Tôi cưỡi Weasel tiến lên một chút. Thanh niên kia gấp sói vứt lên nhưng nó lại đi ngược xuống, nên hắn đành phải cưỡi từng con một lên. Tôi cũng cất cánh bay lên. Thanh niên kia tự gấp con còn lại rồi cùng bay trở về nhà. Đáp lại xuống đất và chạy ra kiểm tra cô công chúa nhỏ Harry của tôi. Biết ngay là hết thức ăn nên tôi bỏ thêm một phần mới nữa rồi trở về nhà. Thanh niên kia lại tranh thủ leo lên trước giành giường của tôi. Tôi đành leo lên giường trên và kết thúc một ngày nữa. Một ngày nữa lại kết thúc.